여러분 안녕하십니까? 안녕하세요. 베트남인을 위한 종합 한국어 4를 함께 공부하는 안정호입니다. Xin chào các bạn còn nhớ mình phải không ạ? Mình tên là Luyến. 오늘은 제2과 집안일에 대해서 공부해 보도록 하겠습니다. 류옌 선생님은 집안일을 좀 자주 하시나요? 자주 해야 되는데 너무 바빠서 못하고 있습니다. 선생님은요? 저는 집안일을 자주 하려고 하는데 저도 잘 못하는 편이에요. 특히 제가 요리를 하는 것을 좀 좋아하는데 제가 요리를 하면 다른 사람들이 다들 싫어하더라고요. 여기 계시는 분들은 요리를 잘하는지 그리고 집안일을 잘하시는지 궁금하네요. Nào, các bạn, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu bài học với cái tựa đề là việc nhà. Các bạn chuẩn bị sẵn sàng chưa ạ? Bây giờ thì đầu tiên chúng ta sẽ tìm hiểu phần từ vựng các bạn nhé. 네, 그럼 먼저 교과서 36페이지에 있는 집안일에 대한 단어를 먼저 공부해 보도록 하겠습니다. 자, 가사라는 단어가 처음에 나왔는데요. 가사라는 말은 집안일이라는 말의 한자어지요. 그래서 청소나 요리, 빨래 이런 것들을 우리가 순수 한국어로는 집안일, 그리고 한자어로는 가사라고 이야기를 합니다. 네, 그리고 두 번째로 전업주부라는 단어가 있는데요. 전업주부라는 말은 다른 일은 하지 않고 집안일만 담당해서 하는 그런 주부. 네, 그런 주부를 우리는 전업주부다라고 이야기합니다. 네, 그 다음 집안일을 하다와 살림을 하다라는 단어가 있는데 아까 집안일은 공부했죠. 그래서 여러 가지 청소나 빨래나 요리 이런 것을 우리가 집안일이라고 이야기를 한다면 살림이라는 것은 조금 더 큰 의미입니다. 그래서 그 집안의 여러 가지 행사라든지 아니면 집안에 돈이 들어오는 일과 나가는 일까지 책임 그런 것을 모두 합쳐서 부르는 말이 살림이고요. 그 중에서 어떤 구체적인 일, 청소나 빨래, 요리 이런 것을 우리는 집안일이라고 이야기를 합니다. 네, 그래서 집안일을 하다와 살림을 하다라는 표현을 공부했고, 자, 그 다음 가사를 전담하다라는 표현과 분담하다라는 표현이 있는데 이 두 가지는 전담과 분담을 서로 상대적인 개념이다라고 생각을 하시면 됩니다. 전담이라는 것은 다른 사람에게 맡기지 않고 혼자 오로지 일을 해서 책임을 지다 라는 의미를 갖고 있고요. 가사를 분담하다 라는 말은 혼자 책임지는 것이 아니라 2명 이상의 사람이 집안일을 나누어서 한다 라는 의미가 되죠. 그래서 가사를 분담하다 라는 표현은 명사형으로 가사 분담이다. 분담이다라고 이렇게 명사형으로도 사용을 합니다. 네, 그렇다면 두 번째로 좀 더 구체적으로 빨래에 대한 어휘를 한번 공부해 보도록 하겠습니다. 네, 빨래에 대한 어휘인데요. 빨래가 무슨 일이죠? 빨래는 더러워진 옷을 손이나 아니면 어떤 기계, 세탁기죠? 세탁기를 이용해서 깨끗하게 만드는 일, 우리는 그것을 빨래라고 이야기를 합니다. 네, 그래서 빨래는 우리가 어떤 옷이 더러워져서 빨래를 해야겠다 생각을 하면 세 가지 중에서 선택을 할 수 있겠죠? 첫 번째로는 손빨래입니다. 그래서 손빨래를 하다. 손빨래를 하다라는 표현을 사용하고요. 그 다음에 손빨래를 하지 않으면 우리는 뭘 하죠? 네, 바로 세탁기를 돌리죠. 요즘에는 손빨래를 하는 일보다는 세탁기를 돌리는 일이 훨씬 더 많은 것 같습니다. 아니면 내가 집에서 해결할 수 없는 일은 어떻게 하죠? 네, 세탁소에 맡기죠. 네, 세탁소에 뭘 맡깁니까? 드라이 클리닝을 맡기다. 네, 우리는 그래서 옷이 더러워졌을 때는 세 가지 중에 하나를 선택해서 빨래를 합니다. 자, 세 가지 중에 하나를 선택하는데 일단 드라이 클리닝을 하다 이것은 내가 하는 일이 아니기 때문에 일단 둘째로 치고요. 손빨래를 하거나 세탁기를 돌리면 그 다음엔 어떻게 합니까? 네, 그것이 끝나면 빨래를 널어야겠죠. 빨래를 넌다는 얘기는 세탁기에서 아니면 손빨래를 한 빨래를 이렇게 털어서 빨래의 물기가 잘 마르도록 다른 곳에 이렇게 올려놓는 것을 우리는 널다라고 이야기를 하죠. 그래서 빨래를 널고 빨래를 넣은 후에 그것이 물기가 다 빠져서 다 마르면 우리는 그 빨래를 어떻게 합니까? 갭니다. 빨래를 갠다는 것은 이렇게 예쁘게 빨래를 접는다는 의미죠. 그래서 손빨래를 하거나 세탁기를 돌리고 그 다음으로는 그래서 손빨래를 하거나 세탁기를 돌리고 자, 그 다음에 빨래를 어떻게 합니까? 빨래를 넣습니다. 그렇죠? 빨래를 널고 빨래가 다 마르면 그 빨래를 다시 개게 되는 것이죠. 네, 이런 순서로 생각을 해 보시면 될 것 같습니다. 네, 다음으로는 이제 빨래가 아니라 청소에 대한 단어를 한번 살펴보도록 하겠습니다.
여러분은 청소를 좋아하시나요? 네, 저는 청소하기가 귀찮아서 잘 안 하고 싶은데요. 그래도 청소를 안 하면 더러워서 살 수가 없죠. 그래서 청소는 우리가 어떤 순서로 하는지 이것도 역시 순서를 가지고 한번 생각해 보도록 하겠습니다. 청소를 할 때 가장 먼저는 네, 먼지떨이로 먼지를 털죠. 네, 먼지떨이로 먼지를 털다입니다. 네, 이렇게 먼지털이로 먼지를 다 털죠. 그 다음엔 어떻게 해야 됩니까? 그 다음에는 빗자루로 쓸어야겠죠. 빗자루로 쓸다. 빗자루로 이렇게 쓸죠. 그 다음엔 무엇을 합니까? 걸레로 닦습니다. 네, 걸레로 이렇게 닦죠. 그래서 먼지떨이로 먼지를 털고 그 다음으로는 빗자루로 쓸고 그 다음 마지막으로 걸레로 닦고 네, 이렇게 정리를 해보면 될 것 같습니다. 네, 그러면 이것을 이용해서 루이엔 선생님과 문장 만들기 연습을 한번 해보도록 하겠습니다. Vâng, sau đây chúng ta sẽ ứng dụng một số các từ vựng mà thầy vừa giải thích để chúng ta đặt câu với tiếng Việt các bạn nhé. Đầu tiên thì chúng ta sẽ luyện tập với cái chữ là 살림을 하다 là làm nội trợ. Chúng ta thử chuyển câu này sang tiếng Hàn Quốc xem các bạn. Vừa đi làm, vừa làm nội trợ thì quả là một việc không dễ. 직장을 다니면서 살림을 하는 것은 역시 쉬운 일이 아니네요. Hoặc là chúng ta có thể nói một cách khác. Ví dụ như các bạn nói là tôi chỉ ở nhà làm nội trợ thôi, không đi làm. Thì các bạn thử đặt câu như thế nào các bạn. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ sang một cái từ vựng khác. Keda. Nếu xếp quần áo kỹ thì không cần ủi cũng được, hoặc là không cần là cũng được. Nếu xếp quần áo kỹ, 빨래를 잘 개면 다림질을 안 내도 돼요. Hoặc là chúng ta có thể đặt một số cái câu khác, ví dụ như là tôi thích giặt quần áo nhưng mà lại không thích xếp quần áo chẳng hạn. Và từ vựng thứ ba mà chúng ta luyện tập là 털다. Khi đi ra ngoài về thì phải rũ bụi bám trên quần áo cho sạch. 밖에 나갔다 오면 옷에 묻은 먼지를 깨끗하게 털어야 해요. Rũ bụi. Hoặc là rũ, chúng ta có thể dùng ví dụ như là rũ mền gối hay là rũ cái gì đó thì chúng ta cũng dùng là 털다. Vâng, sau đây là phần ngữ pháp. Trong bài này chúng ta sẽ học một ngữ pháp đặc biệt. Đó là chúng ta sẽ thêm những cái yếu tố như là i, hi, ri, ki, u vào trong một cái động từ để thể hiện cái việc chủ thể của cái hành động đó họ không tự làm mà do một cái người khác sai bảo hoặc là do một cái yếu tố nào đó tác động. Ví dụ như chữ 먹다 là ăn. Nhưng mà trong trường hợp cho em bé ăn thì trong trường hợp đó cái việc ăn là cái việc ai ăn, em bé ăn đúng không ạ? Nhưng mà là cái người cho ăn là mẹ cho. Như vậy thì trong trường hợp đó chúng ta sẽ dùng là 먹기다. Vâng, thì các bạn sẽ trong sách giáo khoa của chúng ta đã có cái bảng này rồi. Do đó nên là tùy vào động từ mà chúng ta sẽ thêm i hoặc là thêm hi hoặc là thêm ri, ki, u. Các bạn về nhà các bạn có thể luyện tập và học thuộc lòng để xem là động từ nào sẽ đi với lại cái yếu tố nào. Và sau đây xin mời các bạn sẽ cùng với thầy An để chúng ta tìm hiểu rõ hơn về ý nghĩa của cái cách sử dụng này thông qua những cái ví dụ của thầy An các bạn nhé. 네, 앞에서 사동사를 공부하셨죠? 네, 그 사동사를 예문을 통해서 조금 더 자세히 공부해 보도록 하겠습니다. 주말에는 보통 남편이 아이들을 재웁니다. 그래서 재우다라는 사동사가 나왔습니다. 이 재우다라는 사동사는 어디에서 온 단어입니까? 자다라는 동사에서 온 단어지요. 그래서 이렇게 우가 포함되는 사동사의 경우는요, 앞에 이를 포함시켜야 하는 경우가 있습니다. 그래서 자다는 자우다가 아니라 재우다가 된다는 사실을
네, 잘 기억하셔야 되고요. 그래서 사실은 이것은 어떤 문장입니까? 아이가 자다. 그래서 아이가 잠을 자는데 이것은 아이가 다른 사람 도움 없이 혼자 자는 것이죠. 그런데 아이가 혼자 자는 것이 아니라 다른 사람의 도움으로 잔다. 그것은 주어가 다른 사람으로 바뀌어야 됩니다. 그래서 남편이 아이를 가가 르로 오지요. 남편이 아이를 재우다. 그래서 아이가 자요. 남편이 아이를 재워요. 네, 이렇게 사동사가 되면 주어가 바뀌면서 항이 세 가지 항으로 늘어나게 되는 것입니다. 네, 그러면 다른 문장을 또 한번 살펴보도록 하겠습니다. 어른들은 음식 남기는 것을 좋아하지 않으세요. 그래서 여기서는 어떤 사동사가 나왔습니까? 남기다가 나왔죠. 남기다. 이것은 남다. 남다의 사동사 남기다입니다. 남다의 사동사 남기다인데요. 그래서 음식이가 주어로 나온다면 그냥 음식이 남다가 되죠. 그런데 이것을 음식이 그냥 혼자 남는 것이 아니죠. 여기서는 지금 음식은 누가 남게 만듭니까? 그것은 바로 사람들이 남게 만들죠. 그런데 이렇게 특별하게 주어를 써줄 필요가 없으면 주어를 써주지 않지요. 그렇지만 여기는 사실은 주어가 있는 것입니다. 사람들이 음식을 남기다 라고 표현을 하게 됩니다. 그래서 음식이 남다, 사동사로 음식을 남기다 라고 표현을 하게 됩니다. 네, 그러면 또 다른 문장을 한번 보도록 하겠습니다. 다음 문장은 이제 대화문인데요. 대화문을 통해서 사동사를 한 개만 더 살펴보도록 하겠습니다. 네, 다음 문장입니다. 뭐 하고 있었어요? 아이에게 책을 읽히는 중이었어요. 사동사가 나왔죠. 책을 읽다, 읽다의 사동사 읽히다입니다. 책을 읽히다. 책을 읽다, 책을 읽히다. 이것은 어떻게 되죠? 원래 문장은 아이가 책을 다시 쓸게요. 아이가 책을 읽다입니다. 아이가 책을 읽어요. 자, 그런데 아이가 혼자 책을 읽지 않아요. 어떻게 해요? B씨가 아이에게 여기서 가는 뭘로 옵니까? 에게로 옵니다. 왜 그런가 하면 이것은 읽다 자체가 목적어를 가지고 있는, 을를 가지고 있는 타동사이기 때문에 여기서는 주어가 에게로 오는 것입니다. B씨가 아이에게 책을 읽히다입니다. 책을 읽다, 책을 읽히다. 네, 이렇게 해서 사동사 3개를 우리 공부해 봤는데요. 이것을 루이엔 선생님과 조금 더 자세히 공부해 보시도록 하겠습니다. Vâng, các bạn đã hiểu chưa ạ? Sau đây chúng ta sẽ ứng dụng cái cấu trúc ngữ pháp này để chúng ta chuyển một số các câu tiếng Việt sang tiếng Hàn Quốc các bạn nhé. Đầu tiên thì tôi có 2 câu. Sáng nay tôi thức dậy sớm vì tiếng ồn. Và câu mẹ tôi hay đánh thức tôi vào sáng sớm. Như vậy 2 câu này cái người mà thức dậy là ai các bạn? Cái câu 1 người thức dậy cũng là tôi. Câu thứ 2 người thức dậy cũng là tôi. Nhưng mà câu thứ 2 khác với lại câu thứ nhất ở chỗ là mẹ tôi đánh thức tôi dậy. Như vậy thì chúng ta sẽ có câu 오늘 아침에 소음 때문에 일찍 깼어요. Sáng sớm nay tôi thức dậy sớm 깼다. Tôi tự thức dậy vì do tiếng ồn. Còn câu thứ 2, 엄마가 저를 아침 일찍 깨워주세요. Mẹ hay đánh thức tôi dậy vào buổi sáng sớm. Như vậy thì ở đây cái chủ thể mà thức dậy là tôi, nhưng mà cái chủ ngữ của cái việc mà đánh thức này là mẹ. Bởi vậy nên là không dùng ke ta mà người ta sẽ dùng là ke u ta, giống như lúc nãy thầy vừa giải thích. Và tiếp theo một câu nữa là con gái của tôi hay khóc, anh trai hay làm cho em gái khóc. Thì trong trường hợp này ai khóc ạ? Con gái khóc. Và trường hợp thứ hai là em gái khóc. Thì cũng cùng là cái người con gái khóc. Tuy nhiên câu trên là em này tự khóc, còn câu dưới này là do sự tác động của một người anh trai nên là em bé khóc. Thì chúng ta sẽ 우리 딸이 자주 울어요. Em bé thường khóc thì sẽ dùng là 울다. Nhưng mà em bé không phải tự nhiên khóc mà là do anh làm khóc thì lúc đó chúng ta sẽ dùng là 울려요. 울리다.
chúng ta sẽ dùng là 울리다. Vâng, các bạn có hiểu chưa ạ? Có nghĩa là chúng ta sẽ thấy là cái chủ thể của cái hành động khóc này là em gái thì chúng ta sẽ dùng là 울다. Nhưng mà trường hợp thứ hai là cái việc em gái, cái chủ thể, cái việc mà em gái khóc, em gái là chủ thể, em gái khóc nhưng mà không phải tự nhiên khóc mà là do một người anh trai tác động vào em gái khóc thì chúng ta sẽ dùng là 울리다. Và còn rất là nhiều những cái động từ khác các bạn về nhà có thể ứng dụng và chúng ta đặt các cái câu các bạn nhé. Vâng, tiếp theo là phần cấu trúc ngữ pháp 뭐뭐 개하다. 개하다 trong trường hợp này chúng ta có thể tạm dịch sang tiếng Việt là bảo làm cái gì đó. Có nghĩa là chúng ta sai khiến ai đó thông qua lời nói hoặc là thông qua một cái phương pháp nào đó. Ví dụ như có câu nói là tôi bảo bọn trẻ đội nón vào. Nghĩa là tôi là chủ ngữ, bảo thông qua cái lời nói bọn trẻ đội nón vào. Thì cái câu chúng ta thử tìm hiểu cấu trúc ngữ pháp này thông qua những cái câu ví dụ của thầy Kim các bạn. 다시 할게요. 그냥 바로 계속 다시 한번 갈게요. 제가 치고 나서 퀴즈 드릴게요. Vâng, tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu về cấu trúc ngữ pháp 뭐뭐 개하다 là có nghĩa là làm bảo ai làm cái gì đó. Chúng ta sẽ có thể dịch là sai khiến ai làm cái gì đó. Ví dụ như là chúng ta có câu là tôi bảo bọn trẻ đội nón vào. Tôi bảo bọn trẻ đội nón vào thông qua cái lời nói và tôi yêu cầu cái bọn trẻ đội nón vào. Thì cái người đội nón là bọn trẻ nhưng mà tôi thông qua lời nói thì tôi sai khiến bọn trẻ đội nón vào. Và sau đây xin mời các bạn sẽ cùng tìm hiểu kỹ hơn về ý nghĩa của cấu trúc ngữ pháp này thông qua những câu ví dụ của thầy An các bạn nhé. 네, 개하다에 대한 설명을 들으셨는데요. 그럼 예문을 통해서 조금 더 자세히 공부해 보도록 하겠습니다. 첫 번째 예문입니다. 아이와 외출을 하려고 하는데 오늘 날씨가 어때요? 매우 추우니까 아이에게 모자를 쓰게 하세요. 모자를 쓰게 하세요 라고 말했습니다. 이것은 아이에게 모자를 쓰도록 하세요 라는 말이죠. 이것은 어떤 상황입니까? 모자를 쓰라고, 모자를 주면서 모자를 쓰라고 말을 하거나 아니면 모자를 쓰라고 시키는 상황입니다. 그래서 아이에게 모자를 쓰게 하세요 라고 표현을 했습니다. 이것도 역시 사동의 의미지만 앞에서 공부한 그 이희리기를 포함한 그런 사동사와는 조금 다르죠, 의미가. 자, 두 번째 예문을 살펴보겠습니다. 두 번째 예문은 선생님께서 수영 씨에게 에어컨을 켜게 했어요. 에어컨을 켜게 했어요. 이것은 수영 씨에게 어떻게 한 것입니까? 에어컨을 켜주세요. 이렇게 부탁을 한 것이죠. 에어컨을 좀 켜주세요. 이렇게 부탁을 해서 수영 씨가 가서 에어컨을 켠 것입니다. 그래서 개하다는 다른 사람에게 어떤 것을 시키거나 어떤 것을 부탁한다는 표현이 됩니다. 그러나 이것도 역시 사동사를 통한 표현과는 조금 차이가 있죠. 그것에 대한 설명을 루이엔 선생님에게 조금 더 자세히 들어보도록 ha겠습니다. Các bạn bắt đầu cảm thấy rối rồi phải không ạ? Lúc nãy chúng ta học 사동사 cộng cái yếu tố ihirikiu vào trong một cái thân động từ. Và bây giờ lại là kehata thì cũng đều là cái chủ thể của hành động cũng là do một người khác sai bảo sai khiến. Như vậy thì nó khác nhau như thế nào? Xin mời các bạn xem qua cái ví dụ sau nhé. Chúng ta có hai đối tượng, một là người mẹ làm cái gì đó cho đứa con. 밥을 먹였어요. cho con ăn cơm. 밥을 먹게 했어요. làm cho con ăn cơm. Có nghĩa là chúng ta thấy như 먹히다 là cái hành động dù người con là người trực tiếp ăn nhưng mà người mẹ là thông qua ví dụ như là cái việc đút cho ăn hay là như thế nào đó mà người con ăn thì chúng ta sẽ dùng là 먹히다. Nhưng mà trong trường hợp cái chữ 먹게 하다 là người mẹ không trực tiếp cho con ăn nhưng mà chỉ thông qua cái việc là nói sai khiến sai bảo thì con ăn cơm. Thì như vậy chúng ta có thể tạm dịch là 먹히다 là cho ăn, còn 먹게 하다 là làm cho con ăn thông qua cái lời nói hoặc là sai khiến bảo con ăn. Nào, bây giờ chúng ta thử xem một vài tình huống khác bằng tiếng Việt thử các bạn nhé. Ví dụ như có một tình huống là trời rất là lạnh. Một câu nói là trời rất là lạnh.
em hãy đội nón cho con đi. Ví dụ như một người chồng sẽ nói như vậy. Trời đang rất lạnh, em hãy đội nón cho con đi. Như vậy cái việc mà nón ở trên đầu con, nón trên đầu là trên đầu con, nhưng mà cái người mẹ sẽ là cái người cầm cái tay đội nón lên trên đầu cho con, đúng không ạ? Thì trong trường hợp đó chúng ta sẽ dùng là 아이들에게 모자를 씌우세요. Và trường hợp thứ hai, người chồng bảo là em hãy bảo con đội nón vào đi. Thì trong trường hợp này chúng ta sẽ dùng là 아이들에게 모자를 쓰게 하세요. Có nghĩa là người mẹ không trực tiếp cầm cái nón đội lên đầu con, mà nói là con đội nón vào đi, hay là như thế nào đó để mà con đội nón vào. Và đến một cái tình huống tiếp theo nữa là người vợ nói với con là ngày mai con phải đi học sớm. Tình huống là 아이가 내일 아침에 유치원에 가야 해서. Thì người vợ mới nói là em cho con ngủ sớm, vì ngày mai con phải đi học sớm nên là em cho con ngủ sớm. 일찍 재웠어요. Nghĩa là người vợ bồng con vào trong phòng và cho con ngủ sớm. Em bảo con đi ngủ sớm. Người vợ có thể là không cùng vào trong ngủ với con, hoặc là có cùng vào đi chăng nữa, nhưng mà người vợ chỉ nói bằng lời con đi ngủ sớm đi. Thì trong trường hợp đó người ta sẽ nói là em bảo con đi ngủ sớm. 일찍 자게 했어요. Hoặc là bảo, hoặc là làm một cái cách gì đó để mà cho con đi ngủ sớm. Như vậy các bạn có hiểu được chưa ạ? Thì chúng ta có thể dịch cái cấu trúc mà sa thông sa là thành tiếng Việt là cho cái gì đó, làm cái gì đó cho ai đó. Còn cái cấu trúc mà kehata thì chúng ta có thể dịch là bảo ai đó làm gì đó, thì các bạn sẽ dễ hiểu hơn. Trên đây là phần so sánh hai cái ngữ pháp mà vừa rồi. Các bạn về nhà cố gắng là chúng ta dùng những cái động từ khác để chúng ta luyện tập các bạn nhé. 오늘 공부할 대화문은 어떤 내용이냐면 유진 씨가 루이엔 씨에게 효과적인 청소 방법을 조언해주는 그런 내용입니다. 그러면 어떤 상황인지 한번 보시겠습니다. 루이엔 씨가 고민을 이야기하죠. 자주 청소를 해도 깨끗해지지 않아요. 그러니까 청소기를 돌려서 청소를 해요. 그러니까 어떻게 조언을 해줍니까? 집에는 먼지가 많으니까 먼저 창문을 열고 먼지를 터세요. 그리고 청소기를 돌리고 나서 걸레질을 꼭 하세요. 청소의 순서에 대해서 지금 유진 씨가 루이엔 씨에게 조언을 해주고 있는 그런 상황입니다. 그럼 대화문 영상을 한번 보시도록 하겠습니다. 어떻게 하면 깨끗하게 청소할 수 있을까요? 자주 청소를 해도 깨끗하지 않아서요. 청소를 어떻게 하는데요? 청소기를 돌리는데요. 그렇게 하니까 그렇죠. 그럼 어떻게 해야 하는데요? 집에는 먼지가 많잖아요. 그러니까 먼저 창문을 열고 먼지를 터세요. 그리고 청소기를 돌리고 나서 걸레질을 꼭 하세요. 그렇게 하면 되는군요. 고마워요. 대화문 영상 재미있게 보셨나요? 네, 그 내용을 한번 공부해 보도록 하겠습니다. 먼저 루이엔 씨가 말합니다. 어떻게 하면 깨끗하게 청소를 할 수 있을까요? 자기 지금 고민을 하고 있는 것이죠. 그 고민의 이유는 무엇입니까? 자주 청소를 해도 깨끗하지 않아서요. 그래서 자주 청소를 해도 깨끗하지 않아서 고민이에요 라는 말에 뒤에 고민이에요 라는 말이 빠지고 어와서요. 네, 그래서 바로 요가 이렇게 붙은 형태이지요. 이렇게도 사용을 합니다. 그래서 깨끗하지 않아서요. 청소를 어떻게 하는데요? 청소기를 돌리는데요. 여기도 은데 라는 문법 뒤에 바로 요가 붙은 형태죠. 청소기를 돌리는데요. 그렇게 하니까 그렇죠. 어떻게? 청소기를 그냥 돌리니까 그렇죠. 청소기를 돌리니까 깨끗하지 않지요 라는 말이죠. 유진 씨가 새로운 방법을 가르쳐 줄 것 같네요. 그럼 어떻게 해야 하는데요? 집에는 먼지가 많잖아요. 네, 잖아요 라는 문법이 나왔네요. 집에는 먼지가 많잖아요. 이것은 유진 씨도 알고 루이엔 씨도 알고 있는 일. 유진 씨가 말을 하는 거니까 루이엔 씨도 알고 있지요. 집에는 먼지가 많아요. 그래서 둘 다 같이 알고 있는 정보에 대해서 동의를 구할 때 우리가 잖아요 라는 문법을 사용한다는 것 알고 계시죠? 집에는 먼지가 많잖아요. 그러니까 먼저 창문을 열고 먼지를 터세요. 먼지를 털다가
이게 르 동사기 때문에 뒤에 으세요가 붙으면 리을이 없어지는 것 알고 계시죠? 먼지를 터세요. 그리고 청소기를 돌리고 나서 동사가 두 개가 연결되어 있을 때 순서를 나타내주는 문법이죠. 청소기를 돌리고 나서 걸레질을 꼭 하세요. 걸레질을 꼭 하세요. 여기서 말하는 걸레질이라는 것은 걸레로 닦다이죠. 걸레질, 걸레로 닦는 일, 그것을 우리가 걸레질이라고 이야기를 하죠. 걸레질을 꼭 하세요. 그러니까 마지막으로 루이엔 씨가 그렇게 하면 되는군요. 고마워요 라고 이야기를 하면서 대화가 마무리가 됩니다. 그럼 대화문 영상을 다시 한번 보시겠습니다. 어떻게 하면 깨끗하게 청소할 수 있을까요? 자주 청소를 해도 깨끗하지 않아서요. 청소를 어떻게 하는데요? 청소기를 돌리는데요. 그렇게 하니까 그렇죠. 그럼 어떻게 해야 하는데요? 집에는 먼지가 많잖아요. 그러니까 먼저 창문을 열고 먼지를 터세요. 그리고 청소기를 돌리고 나서 걸레질을 꼭 하세요. 그렇게 하면 되는군요. 고마워요. 네, 그러면 지금부터 저와 대화문 바꾸기 연습을 한번 해보도록 하겠습니다. 아까는 청소에 대한 고민이었는데요. 이번에는 빨래에 대한 고민입니다. 네, 고민은 애들 옷을 빨아도 얼룩이 남아있다 라는 것이 고민이고, 그래서 나는 어떤 방법을 사용하느냐, 모아놓았다가 모아놓다 하면은 한 장소에 같이 놓다 라는 이야기죠. 그래서 모아놓았다가 세탁기에 넣고 돌린다. 이렇게 나의 방법을 이야기하니까 친구가 조언을 하죠. 애들 옷에는 때가 많으니까, 더러운 것이 많으니까 세탁기에 넣기 전에 애벌 빨래를 해야 한다. 애벌 빨래를 해라 라고 이야기를 합니다. 애벌 빨래가 무엇입니까? 옷이 너무 더러워서 한 번에 옷이 깨끗하게 빨래가 되지 않을 것 같을 때, 때나 얼룩이 한 번에 없어지지 않을 것 같을 때 우리는 가볍게 먼저 한번 손으로 빨아서 그것을 다시 두 번째 진짜 빨래를 하는 것. 그래서 애벌 빨래라는 것은 진짜 빨래 전에 가볍게 하는 빨래, 그것을 우리는 애벌 빨래라고 이야기를 합니다. 애벌 빨래를 하고 세탁기에 넣고 돌리세요. 이렇게 조언을 하는 상황인데요. 이것을 가지고 대화문을 한번 저하고 만들어 보겠습니다. 제가 루이엔을 하겠습니다. 여러분이 유진을 해보십시오. 어떻게 하면 깨끗하게 빨래를 할 수 있을까요? 애들 옷을 빨아도 얼룩이 남아 있어요. 모아 놓았다가 세탁기에 넣고 돌리는데요. 그럼 어떻게 해야 하는데요? 그렇게 하면 되는군요. 고마워요. 잘 만들어 보셨습니까? 네, 그러면 대화문의 정답을 한번 확인해 보도록 하겠습니다. 자, 먼저 첫 번째는 빨래에 대한 이야기였죠? 그래서 유진 씨가 빨래를 어떻게 하는데요? 라고 말을 해야 합니다. 네, 두 번째 유진 씨의 말은요? 그럼 어떻게 해야 하는데요? 애들 옷에는 때가 많잖아요. 애들 옷에 때가 많다는 사실 루이엔 씨도 알고 저도 알아요. 그래서 잖아요. 그러니까 어떻게 하세요? 먼저 세탁기에 넣기 전에 애벌 빨래를 하세요. 가볍게 먼저 손으로 빨래를 하세요. 그리고 세탁기에 넣고 돌리세요. 네, 이렇게 방법을 알려주고 있죠. 그리고 루이엔 씨가 말하죠. 그렇게 하면 되는군요. 고마워요. 네, 어떻게 잘 만들어 보셨나요? 네, 그럼 오늘 말하기 연습은 여기까지입니다. Vâng, tiếp theo sau đây là phần đọc hiểu. Hôm nay chúng ta sẽ đọc một bài rất là thú vị các bạn. Xin mời các bạn xem trang 46 phần đọc hiểu 1-3. Chúng ta sẽ đọc hiểu về những cái bí quyết làm việc nhà của những bà nội trợ rất là đảm đang. Chú Kudan có thể nói là cái chữ Kudan có nghĩa là cái cấp, có thể là cấp chính đó các bạn. Nghĩa là mình thường dịch là cái cấp thật là cao, chuyên gia nội trợ. Thì hôm nay chúng ta thử xem là chuyên gia nội trợ sẽ giới thiệu cho chúng ta những cái bí quyết gì nhé. 주부 구단이 소개하는 집안의 노하우입니다. 아무리 해도 끝이 없는 집안일. 좀 더 쉽고 재미있게 할 수 있는 방법이 없을까요?
잘 읽어보시고 집안에 응용해보세요. 응용하다. 응용하다 là chúng ta ứng dụng, chúng ta thử áp dụng với là trong cuộc sống của mình. 응용해보세요. 저도 해보고 싶네요. thứ nhất, 세탁기를 이용할 때 các bạn ở nhà chắc là ai cũng sử dụng máy giặt đúng không ạ? 세탁기 là máy giặt. 가장 고민되는 것 중 하나가 빨래 엉킴이죠. 엉킴. 엉킴 là nó bắt đầu từ chữ 엉키다 các bạn. 엉키다 nghĩa là cái này với cái kia nó quấn vào nhau, quần áo thì khi chúng ta giặt thì nó bị quấn vào nhau. 엉키다. Và từ cái 엉키다 này bây giờ chúng ta đổi thành một cái 엉키다, chúng ta đổi thành một danh từ thì chúng ta sẽ thêm là 엉킴. Cái việc một trong những cái điều lo lắng nhất khi mà chúng ta giặt đồ đó là quần áo nó bị quấn vào nhau, phải không ạ? Thì trong trường hợp này các bạn sẽ xử lý như thế nào? ở đây 물질을 태운 페트병 다 4-5개를 빨래와 함께 놓으면 빨래가 엉키지 않아요. 물을 채운 페트병. 페트병 là những cái bình nhựa, những cái chai nhựa đó các bạn. 물을 채우다, cho nước đầy vào mà bỏ. Nê thả sót, thường mà người ta nói là 4 năm thì cũng giống như tiếng Việt mình. Nê thả sót 4 năm bình cho vào chung với lại quần áo thì quần áo sẽ không bị quấn vào nhau. Đúng rồi, vừa rồi thì người ta vừa nói đến cái phương pháp làm thế nào để mà giải quyết cái việc mà cái quần áo nó bị quấn vào nhau. Tiếp theo nữa, tiếp theo không biết là đang nói về cái gì mà 오른손은 오른쪽 어깨 부분을 잡아요. Cái tay phải nắm bên cái phần vai phải của áo. Rồi, 왼손, tay trái. tay trái thì 옷 가운데 부분과 아랫단 쪽을 잡아서 가볍게 털면 돼요. Và tay trái thì nắm cái phần 아래단 쪽, cái phần dưới của thân áo á, phần dưới mà ở giữa đó, duỗi một cái. Thì như vậy thì đang nói về vấn đề gì các bạn? Nắm ở trên rồi nắm ở dưới, duỗi một cái. Thì là nói về cái cách mà chúng ta xếp quần áo cho nó đẹp, đúng không ạ? Và tiếp theo nữa là đến cái phần thứ ba. Phần thứ ba không biết người ta nói cái gì mà người ta kêu 냄비 안에 쓰다 남은 비누들을 넣어요. Cho những cái 비누 là những cái xà bông á, xà phòng còn sau khi chúng ta dùng lại vào trong cái 냄비 là cái nồi, đúng không ạ? Cho xà phòng còn dư lại vào trong cái nồi. 비누 양 là gì các bạn? Lượng á, cái lượng. 2분의 1 정도로 물을 넣어요. Cho rồi xong rồi sau đó là cho nước khoảng 1/2 cái lượng của xà phòng. Rồi bước thứ ba là 함께 푹 끓여. 푹 끓여. 푹 끓이다. Là nấu lên. 액체가 되면 반으로 자른 우유팩에 부어요. 액체 là cái gì các bạn? Là chất lỏng. Thì thường xà phòng là thành bánh, đúng không ạ? Thì 액체 là chất lỏng. Chúng ta có ví dụ như chất khí là cái gì các bạn? 기체. Rồi chất lỏng là chúng ta sẽ có là 액체. Và chất rắn thì chúng ta sẽ có là 고체. Chất khí, chất lỏng và chất rắn. Thì bước thứ ba có nghĩa là ta nấu nó lên và sau khi nó tan ra đó, thành chất lỏng rồi, 반으로 자른 우유팩에 부어요. Là chúng ta sẽ đổ vào trong cái bình 우유팩 là cái bình uống sữa đó. 반으로 자른 mà đã cắt một nửa ra rồi. Xong rồi bước thứ tư, 3시간 정도 굳힌 다음 꺼내면 새 비누가 만들어져요. Thì trong trường hợp này sau khoảng 3 tiếng á, thì sau 3 tiếng thì nó sẽ đông lại. Chúng ta lấy ra thì chúng ta sẽ có một cái xà phòng mới đã được làm ra. Như vậy thì các bạn thử đoán xem là họ đang giới thiệu về cái gì?
Đúng rồi, về cái cách mà làm ra những cái xà bông mà chúng ta còn dư lại một chút, ít thường là chúng ta bỏ đi đúng không ạ? Thì bây giờ người ta kêu lấy những cái xà bông còn dư lại, chúng ta nấu lên, xong rồi chúng ta làm ra lại loại một xà bông mới. Và còn một cái phương pháp cuối cùng nữa là hair rinse. Hair rinse là cái dầu xả tóc á. 물을 섞어서 TV 브라운관을 닦아주면, chúng ta cho cái dầu xả với tóc vào trong nước và chúng ta lau cái 브라운관, có nghĩa là cái màn hình của TV á, thì 면지가 잘 닦아요. Các bạn thấy là 을 닦다 là chúng ta lau cái gì đó, ví dụ như là này 브라운관을 닦다, 문을 닦다. Nhưng mà bây giờ các bạn thấy 면지가, bụi nó có thể tự lau nó được không ạ? Không, đúng không ạ? Như vậy thì có ai đó lau nó, nên hồi nãy chúng ta vừa học xong cái cấu trúc là bụi không thể tự lau được mà ai đó lau cho nó. Thì trong trường hợp đó thì chúng ta sẽ dùng cái thể bị động như thế này. Thì nếu mà chúng ta dùng cái dầu xả và hòa với nước để lau cái màn hình tivi thì bụi rất là dễ được dễ lau. 그리고 면지가 잘 붙이지 않아 자주 청소를 해주지 않아도 돼요. Và sau khi mà chúng ta lau như vậy rồi á, thì bụi nó không có bám nữa, và do vậy nên chúng ta không cần phải thường xuyên dọn dẹp, lau dọn nữa. 헤어 린스에는 정전기 방지 성분이 들어가 있기 때문이죠. 정전기 방지 là cái tĩnh điện, cái chống tĩnh điện đó các bạn. Ví dụ như quần áo chúng ta mà vào mùa đông á, lạnh á, chúng ta hay nghe cái tách, hoặc là tai mình mà nó nhiều cái tĩnh điện này, khi mà mình nắm bắt tay ai đó thì nó dễ bị mình có cảm giác như là điện giật, phải không ạ? 정전기 방지 성분 là thành phần, vì trong cái dầu xả nó có cái thành phần là chống cái tĩnh điện, do vậy nên là nó không dễ bị bám bụi. Như vậy thì cái thứ tư là người ta nói về cái cách gì đấy các bạn? Đúng rồi, thứ tư là nói về cái cách làm sạch bụi ở trên màn hình của tivi. Các bạn thấy có thú vị không ạ? Về nhà đó chúng ta thử áp dụng thử. Thực ra đây cũng là những cái điều rất là mới mà tôi mới vừa được học được. Rất là mong các bạn về nhà chúng ta thử áp dụng các bạn nhé. 네, 오늘 여러분이 써볼 글은 여러분이 친구들을 집에 초대했다고 생각하고 그 전까지 여러분들이 무슨 일을 할 것인지, 여러분이 할 일을 정리하는 글을 한번 써보도록 하겠습니다. 그래서 먼저 첫 번째로는 친구들을 초대한 이유. 그래서 친구들을 초대한 이유는 두 가지죠. 친구들이 새로 이사한 집을 궁금해하고 또 시험도 끝났다. 이 두 가지 이유이고요. 그리고 그런데 할 일이 많은 이유는 시험 기간 동안 집안일을 하지 않아서 집이 엉망이다. 아주 지저분하고 더럽다라는 의미죠. 두 번째로 밥을 계속 사 먹어서 냉장고에 아무것도 없다. 이 두 가지 이유 때문에 오늘 할 일이 굉장히 많습니다. 그렇다면 오늘 무슨 일을 할 것인지 내용을 한번 정리해 보도록 하겠습니다. 오늘의 할 일의 목록입니다. 방을 정리하고 청소하고, 자, 청소할 때는 청소기 돌리고 먼지 털고 걸레질을 하고, 두 번째로는 욕실 청소를 하고 빨래를 개야 하고, 세 번째로는 마트에서 장을 보고, 네 번째로는 장본 음식을 재료를 다듬어서 미리 준비한다. 이렇게 크게는 네 가지 일을 우리가 해야 합니다. 자, 이렇게 우리가 어떤 것을 종류에 따라서 나타날 때는 반드시 기준을 세워서 분류를 해야 합니다. 그래서 여기는 집안일의 종류를 분류를 하고 있죠. 청소, 빨래, 장보기, 그 다음에 요리. 이렇게 기준을 나누어서 설명하는 것이 매우 중요합니다. 그리고 여기 같은 경우는 이제 이것을 우리가 시간 순서대로 할 것이기 때문에 여러분이 글을 쓸 때는 시간 순서를 나타내는 여러 가지 표현들을 잘 활용해서 해야 합니다. 그래서 순서를 나타내는 접속사, 그리고라든지 아니면 고 나서와 같은 표현을 적절히 잘 사용을 해야 합니다. 그리고 또 이런 표현으로는
운 후에 같은 표현도 있죠. 그래서 이런 표현을 문장 안에 그리고 글 안에 적절히 잘 사용을 해야 우리가 순서를 나타내는 글을 잘 쓸 수가 있습니다. 네, 그래서 이런 것을 잘 활용해서 써봐야 하고요. 그래서 우리가 오늘 하는 그 친구를 초대한 이유, 그리고 할 일이 많은 이유, 그리고 할 일 목록, 이것을 가지고 글을 썼을 때 어떤 내용이 되는지 한번 살펴보도록 하겠습니다. Vâng, trên đây chúng ta vừa học xong bài 2, bài những công việc ở nhà. Và trong bài này chúng ta đã được học những cái từ vựng liên quan đến những công việc nhà, từ vựng liên quan đến sự giặt giũ, cũng như là từ vựng liên quan đến sự dọn dẹp. Và có hai cái cấu trúc ngữ pháp chính mà chúng ta đã học, đó là tiếng Hàn gọi là sa thong sa và kehata. Các bạn nhớ về nhà chúng ta ứng dụng những cái cấu trúc ngữ pháp cũng như là những cái từ vựng này để chúng ta luyện tập thường xuyên các bạn nhé. 네, 오늘은 이렇게 제2과 집안일에 대해서 공부를 해보았습니다. 특히 한국의 가족 드라마를 보시다가 보면 오늘 배운 집안일에 관련된 표현이 많이 나올 텐데요. 그때 좀 주의 깊게 들어보시면 재미있으실 겁니다. 네, 그럼 오늘 여기까지 하겠습니다. 감사합니다. 네, 감사합니다.